Anh chị em nhà mình có biết vì sao chiếc ghế mặt trong loại 1 của bên em lại cháy hàng không ạ? Vì giá thành của em nó quá là rẻ, nhưng mà công năng của nó đem lại thì quá là tuyệt vời, phù hợp cho anh chị em nhà mình mang đi cam, đi cắm trại, leo núi nhá. Đấy, chất liệu vải này Oxford 600D dày dặn luôn. Không những thế, ở dưới mặt ghế còn được lót thêm một lớp bông, giúp trải nghiệm ngồi êm ái hơn rất là nhiều. Ghế thì có thể chịu được trọng lượng tối đa lên tới 200 kg. Em sẽ nhảy lên test cho anh chị em nhà mình nhé. Đấy, anh chị em nhà mình có thể nhìn thấy không ạ? Vô cùng chắc chắn. Ghế có thể chịu được trọng lượng là 200 kg là nhờ vào khung hợp kim thép của ghế này. Đấy, vô cùng là chắc chắn với thiết kế là khung chữ X 4 mặt. Ghế sẽ có một chiếc túi đằng sau này và một chiếc túi bên hông để anh chị em nhà mình có thể đựng đồ khi đi camping. Chiếc ghế mặt trong loại 1 này thì có mức giá chưa tới đầu 2. Anh chị em quan tâm thì có thể ấn nghe vào góc trái bên đây để có thể tham khảo nó nhá.